Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong trailer mới nhất của tập 82, Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi đã có một trận combat hết sức quyết liệt. Liệu rằng chuyện gì đã xảy ra giữa hai cô nàng xinh đẹp này? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Cuộc thi thanh niên hồn sư cao cấp toàn đại lục đã tiến đến trận thi đấu vòng tròn cuối cùng. Mặc dù đã nắm chắc slot tiến vào vòng trong, nhưng theo quy củ thì hôm nay, Đường Môn và Sử Lai Khắc sẽ có một trận quyết đấu. Cùng là tiến vào vòng trong, nhưng xếp vị trí thứ nhất và thứ hai trong nhóm thi đấu hoàn toàn khác nhau. Tất cả mọi người đều đang chú ý đến cuộc tranh tài này. Vốn là Đường Môn đã cử Hoắc Vũ Hạo lên nhận thua để bảo toàn thực lực, nhưng Vương Đông lại chủ động đại diện lên thông báo cho trọng tài với lý do Vũ Hạo đi lại không tiện. Tuy nhiên, có ai mà ngờ khi đối mặt Vương Thu Nhi thì chiến ý trong lòng nàng bùng cháy, vậy là hai cô gái quyết chiến một trận để phân thắng bại. Đối với hầu hết mọi người đang xem trận đấu, cuộc tranh tài của hai chiến đội này ai thắng ai thua cũng không quan trọng. Ngược lại, hai mỹ nữ xinh đẹp đứng ở trung tâm lôi đài mang lại cho họ cảm giác được thưởng thức nhiều hơn. Trang phục của Vương Đông Nhi cũng đã được thay đổi, thoạt nhìn nàng và Thu Nhi khiến người xem có cảm giác như một cặp song sinh vậy. Trên đài chủ tịch, Từ Thiên Nhiên thấy hai người cũng toát ra một tia kinh ngạc, nữ nhân xinh đẹp như thế nếu thuộc về hắn thì thú vị biết bao. Lúc này, Bất Phá Đấu La cũng hô lên hai tiếng bắt đầu, Vương Đông Nhi lập tức xuất ra Hạo Thiên Chùy, còn Thu Nhi cũng lấy ra Hoàng Kim Long Thương mạnh mẽ đối chọi lại. Khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, tiếng nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây rung động kịch liệt, cả hai người đều không ai dùng đến hồn kỹ mà chỉ đơn thuần dựa vào sức mạnh thuần túy để chiến đấu. Sau một hồi đấu qua đá lại bất phân thắng bại, Vương Đông Nhi đã thi triển ra chiến kỹ Loạn Phi Phong truy pháp của Hạo Thiên Tông. Ở trên phương diện lực lượng, Vương Đông Nhi rõ ràng rơi vào thế hạ phong, mỗi một lần va chạm sẽ bị Vương Thu Nhi chấn lui về phía sau mấy bước. Nhưng Loạn Phi Phong truy pháp trong tay nàng cũng là không hề loạn, mượn kỹ xảo quỷ ảnh mê tung bộ, vậy mà không để cho Vương Thu Nhi bất kỳ cơ hội nào. Nhưng mà, kèm theo những va chạm liên tiếp, đến lần va chạm thứ 20, Vương Đông Nhi đã bị bước đến gần vòng ngoài đài thi đấu. Nếu cứ tiếp tục, chỉ sợ nàng muốn cũng không ngăn cản nổi. Vương Thu Nhi cũng chú tâm không tìm kiếm sơ hở của Vương Đông Nhi, dùng Hoàng Kim Long Thương cứng rắn ngăn chặn lại Loạn Phi Phong truy pháp. Mỗi một truy xuống tới, nàng lại cứng rắn ngăn chặn. Khi truy thứ 25 được đánh ra, hai mắt Vương Đông Nhi đột nhiên sáng lên, kim quang mãnh liệt từ trong cơ thể tràn ra. Đây là dấu hiệu đem hồn lực bản thân tăng lên tới cực hạn. Đặc điểm của Loạn Phi Phong truy pháp là mượn lực đẩy lực, chùy sau càng mạnh hơn chùy trước, vậy nên chùy thứ 26 oanh kích ra đã khiến thân thể của Vương Thu Nhi bị chấn động, hơi lui về phía sau nửa bước. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo một chút cảm giác vui mừng cũng không có, cho dù là Đông Nhi hay là Thu Nhi, hắn cũng không muốn các nàng bị bất cứ thương tổn gì. Phương thức chiến đấu sử dụng lực lượng thuần túy như vậy chính là nguy hiểm nhất, chỉ một chút sơ sẩy thì khả năng bị trọng thương là rất cao. Hiện tại, Vương Thu Nhi không phải là không có cách dùng lực phá lực, nhưng nàng không muốn làm như vậy. Nàng thấy được sự quật cường trong ánh mắt của Vương Đông Nhi, nàng muốn nhìn xem Vương Đông Nhi có thể làm được những gì. Chậm rãi lui về phía sau, khi truy thứ 48 của Vương Đông Nhi đánh xuống, Vương Thu Nhi đã lui đến vị trí trung tâm đài thi đấu. Lần này, âm thanh va chạm biến thành tiếng nổ vang. Một búa đánh xuống, hai chân Vương Thu Nhi vậy mà trùng xuống nửa thước. Không chỉ có thế, lấy thân thể của nàng làm trung tâm, sàn đài thi đấu bằng kim khí dưới chân xuất hiện vô số khe nứt. Đúng lúc này, một tiếng rồng ngâm từ trong miệng Vương Thu Nhi vang lên, nếu không bộc phát nàng cũng không dám chắc có thể ngăn cản được búa thứ 50 của Loạn Phi Phong truy pháp. Lại một tiếng nổ vang, khoảng cách của hai người đã được kéo giãn, đến truy thứ 52 của Vương Đông Nhi oanh tạc ra, trong mắt Vương Thu Nhi lệ quang cũng phóng ra mãnh liệt, Hoàng Kim Long Thương trong tay giống như biến thành một cự long màu vàng kim, hướng đến đại truy khổng lồ đánh tới. Trong phút chốc, thiên địa biến sắc, trên đài thi đấu tro bụi bị đẩy hết ra ngoài để lộ ra mặt đất tại trung tâm đài thi đấu. Thân thể Vương Đông Nhi bị bắn ngược lên trời, còn Vương Thu Nhi thì giống như đạn pháo rơi xuống trên mặt đất. Đúng lúc này thì Hoắc Vũ Hạo đã tiến đến chỗ Bất Phá Đấu La và thay mặt Đường Môn nhận thua, những trận sau cũng không cần đấu tiếp nữa. Vương Thu Nhi lúc này nhìn Vũ Hạo nghi vấn hỏi, vì sao không dám cùng ta đánh một trận, lẽ nào ngươi còn không có dũng khí như Đông Nhi sao? Cực hạn chi băng của ngươi đâu, tinh thần lực cường đại của ngươi đâu, vì sao không dám ở trên đài thi đấu cùng ta quyết phân thắng bại? Hoắc Vũ Hạo bình thản đáp, khi dễ một người tàn tật, rất thú vị sao? Ngươi cho rằng trạng thái như bây giờ của ta có thể đánh thắng được ngươi sao? Vương Thu Nhi có chút giật mình, nhìn bộ dáng ngồi ở xe lăn của hắn, chính là không còn lời nào để nói. Nàng quay đầu nhìn về phía Vương Đông Nhi lớn giọng lên tiếng. Vừa rồi, chúng ta chưa phân thắng bại, nếu như có thể gặp lại ở trận chung kết, hắn vẫn không thể đánh, ta và ngươi nhất định phân thắng bại. Vương Đông Nhi không yếu thế chút nào, trầm giọng đáp, một lời đã định. Vương Thu Nhi lúc này mới cầm Hoàng Kim Long Thương, mang theo đội viên của Sử Lai Khắc chiến đội cùng rời khỏi nơi thi đấu. Vậy là kết cục Sử Lai Khắc đạt thành tích 7 trận toàn thắng xếp hạng 1 trong top 8, theo sau là Đường Môn xếp thứ 2 với 6 trận thắng và 1 trận thua. Đến đây thì cũng hết tập 82 tuyệt thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.